tại sao anh đi hẹn hò với em? Bây giờ em ăn 2 tô phở, anh ăn 1 tô phở. Xong anh bảo là anh chỉ thanh toán tiền 2 tô phở, còn 1 tô phở anh không thanh toán. Ngược lại, vì sao anh lại trả cho em? Đúng ra đấy, anh chỉ trả cái bát rưỡi rồi đấy. Cái 2 bát là cái ga lăng rồi. Thế em hỏi anh. Bây giờ nhá, anh với em mới quen đúng không? Đã tạo ra ấn tượng gì chưa? Đã ghi nhau được cái gì chưa? Anh ơi, nếu không có ấn tượng tại sao anh lại hẹn hò em đi chơi và sao em lại đi với anh? Nếu mà không có tình cảm, không có ấn tượng với nhau thì em đi ăn phở với anh làm gì? Em đi ăn phở với người mà em có ấn tượng chứ, cả anh cũng thế mà. Đấy là em hơi duy tâm, còn anh duy vật đấy. Mình đi chơi với nhau mình mới có tình cảm. Còn em là có tình cảm xong mình mới đi chơi với nhau đúng không? Có điều anh khác. À thế à? Bây giờ em phải cho anh một lý do để anh ga lăng với em, để anh trả em toàn bộ chi phí. Người xin chào anh Quyền Linh và chị Nam Thư. Em rất thích chị Nam Thư từ cái chương trình Quyền lực cái lóng ấy ạ, rất là hâm mộ. Vâng. Cảm ơn bạn. Chào chị nhá. Chào cưng. Dạ vâng. Em tự giới thiệu, em là Nguyễn Đức Cảnh. Em quê ở Hà Nội, bây giờ đang sinh sống và làm việc ở Hà Nội. Và em làm môi giới bất động sản. Độc thân, năm nay em 27 tuổi. Em ở Hà Nội luôn? Em Hà Nội luôn, vừa bay vào sáng nay. Từ Hà Nội bay vào đây? Dạ vâng. À. Da em bẩn hết rồi. Rồi, cảm ơn em đã lặn lội đường xa vào tới trong Nam để tìm người yêu ha. Cảm ơn Cảnh. Mời bạn gái. Em xin phép gửi lời chào đến chị Nam Thư và anh Quyền Linh ạ. Chào em. Cùng với bạn chơi ở bên cạnh và toàn bộ khán giả đang tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Em xin giới thiệu họ tên đầy đủ của em trước kia ạ, là em là Trịnh Thị Trang ạ. Nhưng mà hiện tại thì bây giờ em đã thay đổi tên thành một cái tên mới là chị Ngân Kỳ. Ngân Kỳ. Dạ vâng ạ. Vâng. Tại sao mình có sự thay đổi tên này ha? Có một số cái lý do liên quan đến cá nhân em ấy, thì em đi làm việc giao tiếp thì em cảm thấy cái tên Ngân Kỳ nó mang lại cho em cái sự tự tin hơn. Với lại thầy phong thủy có bảo với em là nếu mà con thay một cái tên là chị Ngân Kỳ thì con sẽ sớm được gặp được cái người mà con yêu thương ấy. Rồi. Nên là hôm nay em cũng rất là nỗ lực để mà bằng cái tên mới của mình, biết đâu hôm nay đến với chương trình thì em lại tìm được một bạn trai phù hợp. Hiện tại thì em đang làm cho Mercedes-Benz ở Láng Hạ ở Hà Nội ạ. Ủa vậy là em cũng bay từ Hà Nội vào đây? Dạ vâng, mới hôm nay em bay chuyến sáng sớm nhất. Ý cha. Em bay chuyến mấy giờ? 5:30 đấy ạ. 5:30, anh bay chuyến 8:40. Hy vọng rằng sau chương trình này các bạn sẽ bay về chung một chuyến. Cho em xin phép là em đặt vé máy bay lúc về là ngày bao nhiêu? Em đặt về tối nay luôn ạ. Tốt à? Không, anh sao lại về sớm thế, đang vào chán quá. Nếu mà tối nay mà thành một cặp thì rời vé về. Em đừng lo lắng điều đó. Nhưng không sao, anh bảo như Láng Hạ thì em đến lúc nào cũng được. Đúng rồi. Okay. Bây giờ mình nói về một chút xíu về mình đi nào. Ưu điểm và khuyết điểm Cảnh là ưu điểm của em là người chân thành, hướng ngoại, khả năng giao tiếp tốt, khả năng gây thiện cảm tốt, biết lắng nghe. Rồi. Đấy. Điểm yếu là gì? Hơi cầu toàn một tí, ví dụ như là sửa máy móc hay là đấu điện vớ vẩn là giật chết, nên là thôi những cái khoản gì thì mình nhường cho người khác. Đấy là yếu điểm của em. Có nhân viên bán bất động sản này kia cũng lanh lắm ha. Em lanh lợi từ bé rồi, chưa bán em đã lanh sẵn rồi. Này bạn nam hay ho nhỉ? Hay chứ, em hay ho lắm. đấy nhỉ? Em hay lắm. Hay ho thế sao ế nhỉ? Thực ra là ế thì là do là em xác định khoảng 35 em mới cưới vợ, hoặc là 30 tuổi mới có người yêu, thì bây giờ em vẫn đang sớm mà. Còn Ngân Kỳ, em nói về ưu điểm và khuyết điểm bản thân mình nè. Ưu điểm của em thì rất là ít, nhưng mà chắc là khuyết điểm thì khá là nhiều. Em cũng khá là tự tin giao tiếp. Em có cái ưu điểm là em ăn nhiều lắm. Em có thể là ăn 2 bát mì, 2 bát phở. Em ăn 2 bát mì liền, ăn xong ăn 2 bát phở nữa. Không ạ. Tức là ăn một lần 2 bát đấy. Dạ vâng, đúng ạ, em ăn có thể ăn gấp đôi. Thì anh đang ăn đấy. Có nghĩa là em ăn 4 bát tổng cộng. Em không sao. Không, tâm lý phụ nữ bây giờ ai cũng sợ ăn hết, sợ giảm lúc nào cũng giảm cân, hiểu không? Không sao, cái đó chị nghĩ là ưu điểm chứ không phải khuyết điểm đâu. Em tiêu tiền rất là tốt đấy. Tiêu tiền tốt, tiền em kiếm được thì em tiêu, anh không liên quan. Bao giờ mà chưa cưới thì là kệ em tiêu nhiều là chuyện của em thiệt thôi. Nhưng mà chưa cưới mà hẹn hò mà yêu nhau, em vẫn muốn tiêu tiền của người yêu em cơ. Hợp lý, hợp lý. Ví dụ nhá, đi ăn phở với nhau đúng không? Em ăn 2 bát, anh ăn 1 bát là 3. Anh có thể trả tiền 2 bát, nhưng 1 bát kia là em phải trả. Tại sao? Em đi làm rồi. Không, nếu không em sẽ không yêu anh nữa. Thì anh phải trả trước luôn. Em sẽ không yêu người ki bo với em 1 bát phở đâu. Anh biết là muốn có tình cảm thì phải dựa trên cái gì không? Dựa trên sự chân thành. Không cái thể hiện của anh như thế nào để cho em có tình cảm với anh chứ? Đúng. Thì đấy là em đang tình yêu ích kỷ. Tình yêu mà vị kỷ vì người khác thì em sẽ nghĩ khác. Ăn có 3 bát phở mà không phải vị kỷ à? Trời đất ơi, ông không ơi. Đó là quan điểm của bọn em nó đang hơi bị lệch một tí. Không lẽ tình yêu sức mẻ từ 3 bát phở?
nhiều khi mình phải nghĩ lỡ người ta thử lòng mình thì sao, chưa gì vào ăn 3 bát à, anh trả 2 bát em trả 1 bát. Thế thì đâu có sắp xếp tôi chạy đấy. Như thế là không chơi với luôn chị ạ. Bát phở không phải là tiếc về kinh tế mà nó thể hiện cái quan điểm sống. Còn cái chuyện mà kiểu mời nhau đi xem phim hoặc là 1-2 lần đầu thì ai có nghĩa là ai trả thẳng được, 100-700 mua món quà tặng nhau còn được cơ mà. Đúng rồi. Nhưng mà quan điểm nó có khớp nhau để sau này mình cần cái bát phở thì vứt bỏ không được, quan trọng gì nhưng mà quan điểm nó là quan trọng. Quan điểm như vậy. Quan điểm mới quan trọng. Quan trọng là mình phải có quan điểm. Rồi, thôi coi như lúc đầu chúng ta chưa hiểu nhau gì bát phở đi. Em đã có mấy mối tình rồi em gái? Em thì cũng có khá nhiều mối tình rồi. Khá nhiều mối tình hả? Vâng, chắc là khoảng 4-5 người đấy ạ. Mối tình mà mới đây nhất là bao lâu? Mới đây nhất là, thực ra thì nó cũng như là một sự tìm hiểu, chưa hẳn là một mối tình ạ. Mối tình đó em có ăn 4 bát phở không? Em chỉ ăn 2 bát thôi em 2 ạ. bát thôi hả? Dạ vâng. Mối tình ý là cách đây lâu chưa em? Đợt trước Tết ạ. Mà Phai tình mờ đó rồi. tình nhẹ thôi. Tình không có tình. yêu Không đương phải là gì một hết mối trơn tình, ha. chỉ là một sự tìm Sợ hiểu tình ma thôi. quyệt Vâng. quyệt qua thôi, mối không có tình sâu sắc hả? gì. Còn em trải qua mấy mối tình rồi? Em trải qua 2 mối tình. Mối tình đầu tiên thì là qua Facebook khoảng đâu 1-2 năm, 2 năm. Không nhớ lắm đâu tại vì nó cũng lâu lâu 5-7 năm rồi mà. Yêu em thì em hay kiểu là quá khứ em không nghĩ đến nhiều mới đâu. Rồi mối tình Nghĩ mới đây ngay nè. với mai thôi. Mối tình mới đây nè. Gần 4 năm rồi. 4 năm rồi. 4 năm Mối tình rồi. đó kéo dài không? Kéo dài nửa tháng, nửa năm, còn là nửa tháng. Tại sao phải chia tay? Ngày trước em quan điểm như thế này. Ngày trước em quan điểm là nếu như có người yêu đấy thì em sẽ không quen nữa. Thì trước khi quen bạn thì em hỏi là có người yêu hay không. Thì bạn ấy kiểu con gái mà rất là khôn, mập mờ, nửa trắng nửa đen, thế cứ nhập nhằng. Thì vì mình yêu thì mình chấp nhận thì mình vẫn theo đuổi đến cùng. Thế nhưng mà sau khi đến lúc chắc chắn là bạn ấy có người yêu rồi thì em mới hỏi để cho bạn ấy có chân thật hay không đấy. Thì bạn ấy chẳng nhắn tin lại các thứ ấy. Từ lúc ý em không liên lạc, không nhắn tin với không gọi điện nữa. Thì nếu như bây giờ em lại quan điểm khác, thì bạn ấy có người yêu rồi đấy. Bây giờ em vẫn theo đuổi. Đá bóng như thế nào không quan trọng, nhưng quan trọng là ai ghi bàn. Đấy. Cưới ai là được, còn yêu thế nào thoải mái đi. Quan trọng là có cưới nhau hay không thôi. Tức là quan điểm em đã thay đổi. Đã thay đổi Còn rồi. cái chuyện mà quan điểm trả tiền phở là không thay đổi. Cái quan điểm trả tiền phở đấy, nếu phải nói như này. Đúng không? 1-2 lần đầu, vài lần đầu quen nhau đấy thì không bao giờ em để cho bạn ấy như thế. À. Nhưng mà ý em nói là con gái đấy là có trách nhiệm chia sẻ về tài chính. Nếu như đã đi làm có một nguồn thu nhập rồi, có thể là có trách nhiệm nhưng mà có khi bọn em không để cho người ta phải trả tiền đâu. Vì quan điểm của Việt Nam là vẫn là con trai là lên bao mà, thì sống ở đâu thì âu đấy. Nhưng mà cái ý thức bạn ấy muốn chia sẻ nó khác. Còn có khi là em không cần 50-50. Còn vài lần hôm nào em quên hoặc em thiếu tiền thì em bảo thẳng luôn bạn ấy có bạn ấy trả. Đấy, hoặc là bạn ấy trả Coi một như em rõ phần. ràng về mặt kinh tế. Bạn ấy trả một phần cũng được chứ không phải là 50-50. Ý em là Miễn có trả được ha. để tôn trọng. Thế nếu mà cô ý quyết không trả đấy, cô ý có rất nhiều tiền đấy nhưng mà vẫn không trả tiền anh cái bát phở đấy thì anh có yêu nữa không? Anh có tiếp tục không? Anh không phải không yêu vì bát phở, không yêu vì cái quan điểm tài chính nó lệch nhau rồi mà. Tức là phải có đóng góp. Ý anh nói thế đó. Tức là Phải có tư tưởng đóng góp. ví dụ giờ anh với Nam Thư ăn phở xong thì anh biết Nam Thư biết rằng là Nam Thư sẽ không trả, nhưng Nam Thư nói thôi để em trả cho. Không, phải chân thành là muốn trả chân thành, không phải là để em trả cho làm sao, ngồi không được xuống, kiểu ngồi ý. xuống. Nhưng mà Ngồi xuống bình tĩnh. phải ý chân thành là muốn trả thật, nhưng mà có khi em chưa, có khi là em ga lăng thì em không cần trả đâu. Nhưng Nhưng trả thiệt, em phải nghĩ là cô kia trả thiệt đúng không? bạn ý trả thiệt hay không thì mình cảm nhận được ngay, thì kiểu vớ kiểu như vậy. Oai thì ai chẳng biết đúng không? Đấy. Em mong muốn là người đó phải trả thật. Bạn ấy có ý trả thật nhưng mà em có khi em không để bạn ấy trả đâu. Rồi, Ga lăng mình ga lăng mà. Rồi ok. Coi như em muốn chia sẻ thật sự À. đó. Quan điểm bạn trai bên đó, còn quan điểm bạn gái tìm người yêu thế nào? Em thì thực ra quan điểm của em về tìm người yêu thì nó cũng đơn giản, mà thực ra thì cũng không đơn giản. Là sao? Là hơi phức tạp. Tức là nó hơi phức tạp một tí đấy. Ví dụ Cần một người đàn ông nếu mà sau này làm chồng ấy thì sẽ là người chắc chắn là yêu thương mình và biết lo quan tâm chăm sóc cho gia đình mình, là một người đàn ông có trách nhiệm, có lòng tốt, một người đàn ông cao thượng, không tính toán so đo những cái nhỏ nhặt. Ví dụ như bát phở là em nghĩ là cũng hơi có vấn đề một tí. cái đó quan điểm chứ chưa chắc là Vâng. ảnh bắt em phải trả. Thế là em cũng kiểu là em không thích người đàn ông mà kiểu tính toán ấy. Còn nếu mà về mặt công việc thì em cũng muốn một người là có khả năng kiếm tiền, xác định có một công việc để mà lo cho gia đình, lo cho tương lai sau này. Và một người cũng phải biết nghĩ chứ không kiểu ăn chơi lêu lỏng, ba bủng rồi hút thuốc. Em cũng không thích cả nước chè nữa luôn. Có thuốc không? Em thuốc hút rất ít. Chè, rượu chè có Chè không? không uống. Rượu thì nói chung là sinh hoạt nó cũng điều độ nhưng mà không nhiều. Rồi ok. Đó là ý kiến của hai bạn rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Rồi. Em đi với ai tới đây hả Kỳ?
Chị ơi, hôm nay thì em bay vào đây một mình thôi ạ. Ừ rồi, thế chị đại diện người thân em nhé. Dạ vâng, Vâng, được thế còn gì thế bằng. Anh trai đi với ai? Em đi một mình. Rồi, anh sẽ là bên đàn trai. Mỗi người sẽ bảo vệ quan điểm của mình. Nghe nói bên đàn trai nhà anh đưa con gái nhà tôi đi ăn mà đòi tính toán bắt phở hả anh? Cái đó là quan điểm. Quan điểm như thế nào nè? Thử xem cô ấy có thật lòng sống chung với mình cả cuộc đời hay không. Chúng tôi bảo vệ cái số tiền đó để bảo vệ cho tương lai của con cái chúng tôi, chứ không phải bảo vệ cho một bát phở hay là cô gái ấy. Cái sự mà sống chung cả đời, chia sẻ kinh tế nó không có quy định qua cái bát phở. Ok, trong thời gian đầu tiên tìm hiểu yêu nhau thì tất nhiên con trai phải đóng vai trò hết sức là yêu thương và chiều chuộng phụ nữ. Đó là điều đương nhiên. Chừng nào cả hai xác định ok chúng ta sẽ tới với nhau, Yêu chúng thương ta là yêu thương, nhưng bát phở là bát phở. khi nào chúng ta quyết định tới với nhau thì lúc đó ok, ngồi xuống kinh tế em làm Nhưng thì nếu anh làm vậy thì á chia thì- sẻ. Giờ anh nghĩ sao đi ăn với bạn gái vẫn ghệ quá. Ok, dạ bao nhiêu bát mừng ra. Rồi thôi, rồi anh trả 2 bát, em trả 1 bát Như nha. thế là chúng ta sống giả vờ. Chúng ta phải sống thật với bản chất của Sống thật mình. là không chật với lòng. Nếu lúc đầu để anh trả nhưng về đó khi mà lấy nhau rồi thì thôi em trả đi, anh không trả lúc đó mới là đau. Thà lúc đầu lộ nguyên hình. Cho người ta biết bản chất của mình, sau đó người ta biết rồi người ta càng yêu thương hơn. Còn hơn lúc đầu thôi để anh trả cho anh ghét nhất mấy người đàn ông đó nha. Đúng Bây giờ rồi. là đầu tiên là ôi trả hết, sau đó về cưới nhau rồi trời ơi ki bo còn hơn cái gì nữa. Sống là phải chân thành. Chân thành là chỗ đó. Trời Rồi ơi, sao? thì về đưa tiền hết cho vợ, vợ Làm trả gì là có chuyện những bình người đàn ông nào thường. đưa tiền cho vợ. Cho em ý kiến với. Em để anh đàn trai làm việc, khoan từ từ. Để anh làm việc với bà mối xong đó. Có những người đàn ông chưa bao giờ đưa tiền cho vợ. Ha. Có thể hỏi vợ cần cái gì, đưa tiền mua. Thậm chí là làm lương 10 triệu, đưa vợ có 2-3 triệu lo toàn bộ ăn uống trong gia đình, cơm áo gạo tiền. 7 triệu người đàn ông có thể sử dụng. Có những người đàn ông như thế. Cũng có nhiều người đàn ông là đưa tiền hết cho vợ. Có. Thí dụ như anh. Không, anh cũng có giữ lời hết. Ồ là anh có quỷ đen hả? Trời ơi, nhắm cho nói trên sống anh có quỷ đen không anh Linh? Quỷ đen. Quỷ đó không phải quỷ đen. Quỷ đó công khai. Quỷ công khai. Nhưng mà mình phải giữ lời riêng một quỹ cho mình 20%, 30% gì đó để mình ngoại giao, để lo công việc này kia. Nhưng mình nói tóm lại là bản chất có thể lộ ngay từ đầu để cho đối phương hiểu. Nhưng mà khi lộ ra như vậy, tại sao không nghĩ lại ngược một cái điều là cô gái sẽ bỏ chạy thì sao? Ví dụ bản thân em hoặc Kỳ đây là những người phụ nữ hết sức là hiện đại. Chúng tôi có thể kiếm ra tiền. Thậm chí chúng tôi có thể kiếm ra nhiều tiền nữa là đằng khác. Chúng tôi có thể tự lo bản thân mình, mua nhà, mua xe, tất cả mọi thứ. Nhưng tại sao đi ăn và đòi hỏi anh lại trả cho em một bát phở? Để coi cái sự chân thành của người đàn ông đó dành cho mình như thế nào ngay từ lúc mới quen nhau. Còn khi lấy nhau về chia sẻ kinh tế với nhau, đó là điều đương nhiên. Và chưa chắc kinh tế ai kiếm nhiều hơn ai. Cô gái đó yêu người đàn ông hay là yêu bát phở? Đàn ông thì yêu bằng mắt, con gái thì yêu bằng tay. Nhưng mà thực sự mới đầu tiên mà dẫn em đi ăn vô mà ngồi ăn 3 bát mà kêu em trả lời 1 bát là em bỏ chạy. Em mất dép. Rồi bây giờ anh với bà mối đã tranh cãi rồi. Giờ cái chuyện của em với cô ấy nè. Em vẫn nói là mới Rồi. đầu tiên mà quen nhau đấy, mà hẹn hò thì chắc chắn là mình là người con trai, mình phải trả tiền gì. Nhưng mà ý là cái quan điểm xuyên suốt khi yêu nhau vài năm hoặc khi ở với nhau chẳng hạn, thì là cái chia sẻ về tài chính là điều nên. Chân thành về tài chính nó chỉ là một trong nhiều khía cạnh thể hiện sự chân thành thôi. Chân thành bằng cách người ta không bao giờ tặng nhau con cái cả, người ta tặng nhau cái cần câu. Chân thành bằng cái giúp đỡ công việc này, cách làm thế nào để tự mua được bát phở, giúp đỡ nhau những cái ý. Không hiểu phải rồi. tặng trực tiếp vật chất thì nó Hiểu là em quá chúc tầm em- thường chúc rồi. Em sẽ đối diện với cô gái ấy. Đúng. Em muốn tìm một mẫu người như thế nào? Mẫu người ăn phở ra tiền đúng không? Đầu tiên là em thích mọi người bây giờ rất là chân thành. Rồi. Không chân thành là làm phí thời gian của nhau lắm. Em nói như thế thôi. Nhưng cái trong em tốt hơn như thế cơ. Nhưng mà em giảm cái hình ảnh cá nhân đi. Rồi. Để cho càng gặp nhau thì càng tiếp xúc thì càng quý. Đấy. Rồi, gì nữa? Cái thứ hai là người hướng ngoại. Phụ Hướng nữ ngoại. quan điểm hiện đại. Đấy, mà hiện đại thì nó lại còn tranh cãi hơi nhiều đấy. Bởi vì như bạn ấy nghĩ bạn hiện đại, nhưng mà em nghĩ như em mới là hiện đại. Đấy, nó khó nhưng mà thôi. Làm được thì nó mới gọi là giỏi. Đúng rồi. Chuẩn luôn. Thôi bây giờ mình mở tàu ra để cho hai người có thể gặp nhau. Không. Có yêu cầu gì ngoại hình không? Ngoại hình em nghe cái giọng em thấy là ok rồi. Ok rồi đúng không? Ok rồi. Nói chung là đủ cái tầm để mà hôn được khoảng 1m5 năm trở lên. Đủ. Trên dưới 50 cân, dưới 50 cân được thì tốt, trên 4-5 cân. Đấy, Không đủ tầm hôn thì bắt ghế lên. Thì nó vất vả các bạn ý thôi. Chúng ta kéo rào đi. Không gian này là của tụi em đó. Bắt đầu câu chuyện là của tụi em. Nào. Xin tặng bạn một quà từ Hà Nội này. Có thể mở quà ra coi có bát phở. Cái phiếu Để ăn em phở. coi thử xem nào. Cái cố định à?
rất là đáng yêu ạ. Bật mí là em gái tôi thấp lắm, có 1m69 nè. Chưa chắc ai bắt ghế ai đúng không? Rồi Em cao hơn, em cao hơn. Bắt đầu. Em phải 2 cơ. Bọn em được mấy phút ạ? tụi em cho tụi em 5 phút. 10 phút đi anh. Không, Trước đáng lẽ em- có 2 phút em nhưng chia mà sẻ từ cho. Hà Nội vô thêm 3 phút đó. Rồi. Câu chuyện Anh nói chơi nha. về tình yêu nha. Thì anh có 2 phút rưỡi. Rồi, Rồi. đúng là em Ok. là ok. Dân kinh doanh phải chuẩn. Chuẩn nha. Thời gian bắt đầu. Trong Phật giáo đấy thì nó có câu thế này này: gặp nhau đâu phải tình cờ mà vô lượng kiếp trực chờ chữ duyên. Đấy, thì mình gặp nhau là một cái duyên rồi. Anh muốn hỏi em là quan điểm của em về tình yêu. Thật ra thì em nghĩ là nếu mà một khi hai người đã yêu nhau ấy thì chắc chắn là phải có sự thông cảm, đồng cảm với nhau và chia sẻ cùng với nhau. Mình đặt vào vị trí của nhau đúng không? Vâng, đúng rồi, Cái mình- khó lắm. Nhưng mà Dạ, cố gắng khó thôi. thì mình mới phải đi tìm chứ anh. Con người sinh ra thì cũng không ai hoàn hảo được. Nên là khi yêu nhau thì không nên xét nét quá kỹ cái vấn đề nó không thực Nhỏ sự nhặt, quan đúng trọng, không? nhỏ nhặt. Mà mình sẽ bỏ qua cho nhau và mình giúp cho nhau tốt hơn và cùng nhau xây dựng gia đình hạnh phúc. Anh còn thấy thắc rất mắc là gì ấn tượng. không? Này. Vâng. Anh quan trọng nhất ở người phụ nữ mà anh yêu ấy là anh yêu quý người ta nhất và kỳ vọng nhất ở người phụ nữ của anh là điều gì? Anh kỳ vọng nhất là sự chân thành và và biết đối nhân xử thế. Một người ta hay sai lầm ở tình yêu đấy là người ta chỉ biết là cái cách người yêu mình đối xử với mình đó là trời là bể. Anh thích một người phụ nữ là hướng nội hay là hướng ngoại? Anh thích người hướng ngoại và thích người đặc biệt là rất thích người kinh doanh, tự kinh doanh. Sau này ví dụ như em với anh mà tìm hiểu nhau ấy thì một tuần anh sẽ dành thời gian cho em bao nhiêu ngày? Có đưa Một tuần em đi khá ăn là- phở mà không Được. tính cái kia không? Được một ngày. Một tuần thì khả năng anh dành được một ngày. Nhưng mà em ăn được 4 bát thật à? 4 bát liền luôn. Em bảo là em ăn 2 bát nhưng là do anh hiểu lầm, anh nghĩ là 4 bát nhưng mà tôi không sao. 2 mì hoặc là 2 phở. Dạ vâng. Bữa bình thường. Nhưng Phở mà Hà đối Nội- với con gái là ăn nhiều. Phở Hà Nội mà phở Lý Quốc Sư khoảng 35.000 tô. Nói chung là cái ý anh làm được. Tính toán nhanh lắm. Thì anh nói chuyện với em, anh hay nói đến thế giới quan, rồi thì phương pháp luận, rồi thì tư duy, rồi thì các thứ, em có thấy nó kỳ kỳ không? Em thấy không nên quá nói sâu về vấn đề đấy vì Không, có nghĩa là không nói sâu. Vâng. Anh, kể cả những câu chuyện bình thường như thế này, nhưng đôi khi anh bị hay dùng những cái từ như thế. Em thấy có cái nó- đấy em bình nó thường hơi ạ. xa vời thực tế không? Hay là nó bình Không, thường? cái đấy em bình thường, em không có Rồi. vấn đề gì. Hẳn là em thần tượng thầy Lê Thẩm Dương hả? Có thần tượng Em không? quá cuồng luôn. À, Lê Thẩm Dương đúng không? Hệ giá trị cá nhân rồi vậy đúng không? Em thích Ê. chịu ở cái điểm gì đây. Ừ. Một tuần thì có thể anh dành được khoảng một ngày. Một ngày em thấy là hơi ít ạ. Một tuần một ngày mà còn ít nữa. Vâng. Thì em đi làm từ thứ hai đến thứ bảy đúng không? Em đi làm từ thứ hai đến thứ bảy nhưng mà Đến sáng em thứ có thể bảy đúng xin không? phép ra ngoài để hẹn hò cùng anh. Yêu nhau mà một tuần mới gặp nhau một lần thì buồn lắm. À không, yêu nhau thì khác. Nhưng bây giờ là mình trong giai đoạn Kể cả hẹn hò, Thì là theo em là tần suất là mấy lần một tuần thì nó hợp lý? em nghĩ là một tuần phải 3 lần. 3 lần. 3 2 là 6. Nhưng cái gì mà lên 2 thành 6 không nổi. Tính phở đây chị. À tính. Trời ơi là trời, tôi khổ quá tình yêu bắt phở này. Thế thì bây giờ em muốn 3 đúng không? Anh muốn 1 thì cộng vào chia ra. Đấy là khoảng Là 2 hai. lần một ngày. Cộng 3 cộng 1 10 ngọt Thôi đóng ok, 2 lần một ngày cũng được. lần một ngày. Tần suất ý là hợp lý đấy. Quan điểm ai thích con trai, thích con gái nói luôn đi. Em thích con gái ạ. Em Em thích thích con- cả con trai nhưng mà em sẽ đẻ đứa con gái đầu tiên. Đứa con trai em đẻ thứ Có nghĩa là hai. em sẽ để được giới tính của con là em sẽ chọn được. Em không chọn được nhưng mà Cố gắng. em mong muốn là như thế. Anh có một cách này. Có nghĩa là Cách khi gì ạ? mà mình lúc mình quan hệ để cho Tiếp tiếp. lúc vợ chồng quan hệ đầu mình mà cứ nghĩ về con gái hoặc nghĩ về con trai đấy, tất nhiên những phương pháp khoa học thì mình sẽ áp dụng rồi, đúng không? Thế nhưng mà mình cứ nghĩ mà tao muốn để con gái thì khả năng để con gái nhiều lắm. Anh cũng thích con gái. Em thích thích con con gái vì em Thích con gái thì sao? Thì là lúc ấy sao? Lúc cao trào đó mình nghĩ về con gái là Em đúng nói lại ý đó. anh ấy là như thế đấy. Nghe anh nói anh rút kinh nghiệm là sao? Cái tư tưởng của mình hay nghĩ về một Là sao? Là bắt đầu sao? Mình giờ thí dụ muốn con trai nè thì sao? cái tinh thần là kiểu như là mình cứ hay nghĩ về một cái gì đó. Nghĩ lúc nào? Nghĩ thỉnh thoảng mình lại nghĩ tối trước khi đi ngủ, hoặc là khi hai vợ chồng gần gũi, hoặc là khi thích thì mình nghĩ thôi. Đấy, hay nghĩ về con trai hoặc hay nghĩ về con gái. Anh nghĩ hết rồi đó mà không có đó. Anh nghĩ hết rồi đó mà không có đó. Anh là trường hợp ngoại lệ. rồi. Bây giờ anh thích cái vụ này nào. Cho tụi em thêm 2 phút tranh luận về cái 3 tô phở đó. Em hỏi anh tại sao anh đi hẹn hò với em? Bây giờ em ăn 2 tô phở, anh ăn 1 tô phở.
Xong anh bảo là anh chỉ thanh toán tiền 2 tô phở, còn 1 tô phở anh không thanh toán. Ngược lại vì sao anh lại trả cho em? Đúng ra đấy anh chỉ trả có bát rưỡi rồi đấy. Cái 2 bát là cái ga lăng rồi. Thế em hỏi anh. Bây giờ nhá, anh với em mới quen đúng không? Đúng Đã tạo mà. ra ấn tượng gì chưa? Đã Dạ. vì nhau được cái gì chưa? Anh ơi, nếu không có cái ấn tượng tại sao anh lại hẹn hò em đi chơi và sao em lại đi với anh? Nếu mà không có tình cảm, không có ấn tượng với nhau thì em đi ăn phở với anh làm gì? Em đi ăn phở với người mà em có ấn tượng chứ, cả anh cũng thế mà. Đấy là em hơi duy tâm, còn anh duy vật đấy. Mình đi chơi với nhau mình mới có tình cảm. Còn em là có tình cảm xong mình mới đi chơi với nhau đúng không? Quan điểm của anh khác. À thế à? Bây giờ em phải cho anh một lý do để anh ga lăng với em, để anh trả em toàn bộ chi phí. Thế bây giờ anh đặt tình huống mình là một cô gái như em, Rồi, đi ăn với anh, kể cả hẹn hò lần đầu tiên đi. rồi. Bây giờ gọi có 3 bát phở thôi, có cứ cho lại em ăn nhiều hơn anh đi. Đúng không? Ok. Thì cái thể trạng của em tốt, em đói thì em ăn tốt. Còn anh ăn 1 bát là chuyện của anh chỉ phù hợp như thế thôi. Nhưng mà em thấy chả có cái cớ gì mà anh lại chỉ trả tiền 2 bát phở. Còn là 1 bát phở là em trả tiền. Thế sao anh không bảo là anh chỉ trả tiền 1 bát phở thôi? Còn Cái thứ 2 nhất bát phở đấy em ăn là em trả đi. Anh cần gì anh phải trả cho em 1 bát phở làm gì? Cái thứ nhất là anh chưa từng nói là anh sẽ trả 2 bát phở, bắt em trả 1 bát. Ví dụ nhá, đi ăn phở với nhau đúng không? Em ăn 2 bát, anh ăn 1 bát là 3. Anh có thể trả tiền 2 bát, nhưng 1 bát kia là em phải trả. Tại sao? Em đi làm rồi. Không. Mới lần đầu tiên đấy thì không ai để em như thế cả. Tóm lại là Việt Nam. lần đầu tiên gặp thì 3 bát phở, ví dụ em ăn 2 bát đấy, anh ăn 1 bát đấy thì ai là người trả tiền hay là Anh chia sẽ trả hay tất. là như nào? Anh sẽ trả tất. Nhưng mà Ok. nếu như em mà có tinh thần đóng góp đấy, anh có thể nhận hoặc không. Lần đầu tiên em sẽ không bao giờ đóng góp. Anh chưa nói gì, anh chưa nói là anh có nhận hay không nhá, nhưng anh nói như này này. Anh không yêu cầu em phải trả. Nhưng mà anh nói anh tôn trọng những người phụ nữ mà khi đã làm ra tiền rồi đấy, họ có ý thức chia sẻ tài chính với người con trai. Nhưng mà anh có biết là nếu mà Khi anh em nhá, ví dụ em đứng lên em muốn chia sẻ. nếu mà anh cho đi, Thật tâm nhá. anh là một người đàn ông cao thượng đúng không? Anh cho đi thì anh sẽ nhận lại. Tại sao em không cho đi trước đi? Không. Tại sao em không cho đi trước đi? Không. Trời. Anh có hiểu về phụ nữ không? Em hỏi anh là anh yêu 2 mối tình rồi đúng không? Là người ta chia tay anh đúng không? Không. Vô lý. À, Anh như thế thế là này mà- anh chia tay người ta đúng không? Được rồi, không quan tâm vấn đề ai chia tay ai nhá. Hai bên chia tay nhau. Hai bên không thấy hợp thì chia tay nhau. Tuy nhiên thì em thấy nó rất là buồn cười. Buồn cười đối với em nghĩ buồn cười thôi. rất là buồn cười. Nếu bởi vì- em có cơ hội em sang như này em sẽ tư chia bản. sẻ với anh nhá. Em chia sẻ với anh. Rồi. Tư bản nhưng mà anh đang ở Việt Nam. Đang ở Việt Và Nam. cái văn hóa của Việt Nam nó đang quy chụp cái đời sống của tất Thế cả nhưng mà mọi người nếu ở đây. như mà ai cũng Nếu mà anh muốn lấy như gái thế, Việt Nam, anh muốn lấy gái Việt không Nam được. thì anh Rồi, hãy không trả phải. hết tiền 3 bát phở. Còn nếu mà anh muốn lấy gái Mỹ, gái Canada, gái Úc, anh sang bên kia sống và anh trả tiền 1 bát phở, người ta trả anh hai bát phở người ta ăn. Không. Nhưng mà anh quan hẹn điểm hò của thì anh phải là- thể hiện cái sự cao thượng của mình trước, anh phải cho đi trước, anh phải thể hiện sự quan tâm, anh thể hiện anh ga lăng. Anh đã nói anh cao bắt em trả thượng tiền hẹn hò đâu. thì người ta mới có cái tình cảm dần dần về sau với anh và người ta sẽ bắt đầu là người ta chia sẻ cái phần Em bảo tài chính em với chưa anh. nói là em bắt Rồi. anh trả tiền. Hết Đúng không? chuyện bát Chị- phở. Được Chuyện nhận. bát phở có thể tranh cãi hoài không hết đúng không? Dạ. Thôi Em bây chưa giờ- nói là bắt bạn ấy trả. Em nói là nếu như bạn ấy có ý thức mà chia sẻ tài chính về sau ấy À. thì em rất là tôn trọng. Rồi, rồi. Thôi. Bây giờ mình quyết định đi đến cái chuyện bấm nút nha. Cho dù cãi nhau, cho dù nói chuyện vui gì đó. Nhưng bây giờ chúng ta nhắm mắt lại, kiểm tra lại xem cái người đối diện có phải là một nửa yêu thương của mình hay không, hay chỉ là tô phở. Em hỏi anh lần cuối là thế anh sẽ trả tiền 3 bát phở đấy đến khi nào? Thì anh lại đòi hỏi người khác phải trả Anh tiền. không đòi. À không. Quan điểm của anh là không đòi. Tức là Nhưng quan nếu điểm của mà- anh là nếu như mà khi mà mình tiếp xúc với nhau lâu đấy, anh thấy là mình lệch quan điểm quá thì anh sẽ tự chia sẻ với em và anh tự nghĩ là mình nên dừng lại. Đấy, chứ không con trai mặt mũi đâu bảo mai em trả tiền cho anh 1 bát hay là mai em trả tiền cho anh nhé. Rồi. Anh nói như thế thôi nhưng mà anh hơi bị men đấy. Nhưng mà đấy mới là men thì em đang nghĩ là hơi thôi rồi em sẽ dành thời gian để tìm hiểu anh sau này nếu như có dịp. Nếu mà các bạn không cảm thấy phù hợp thì không bấm nút cũng chẳng sao cả. Có thể người này mình không phù hợp, nhưng ở sóng truyền hình ngoài kia hàng triệu chàng trai, hàng triệu cô gái chờ đợi chúng ta thì sao? Và họ sẵn sàng trả phở hoặc là chia sẻ bát phở cùng nhau. Rồi, bây giờ 3 2 1. Hết thời gian. Ê, Hết thời gian rồi. Em có bấm không? nếu như mà không bấm thì có được xin số điện thoại không anh? Được. Rồi, đây. Cảm ơn các bạn. Đây quà của em.
cho em chia sẻ tí nữa. Cái lý do bấm nút đấy, đôi khi không phải là mình không cảm mến, mà mình thấy là nó vẫn còn khoảng cách hơi xa. Bây giờ mình chưa có tình cảm với nhau mà mình được quyền chọn, đúng không? Thì mình chọn những cái tình yêu nó cần tính phù hợp mà. Mình chọn những người mà phù hợp hơn thì nó bớt được cái công lao của mình, bớt cái sức lực của mình, cùng nguồn lực mình bỏ ra thì nó dễ tương tác với nhau hơn, dễ vận hành hơn. Tặng cho mỗi bạn một bộ mỹ phẩm chăm sóc da, mũ trôm Tân Gia Khang bao gồm kem dưỡng trắng da mặt, kem dưỡng trắng da toàn thân, sữa rửa mặt do công ty mỹ phẩm Đan Dương sản xuất và phân phối trên toàn quốc. Mỗi bạn nhận được một voucher mua sắm trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu trang sức cao cấp Lộc Phúc Fine Cherry. Với phương châm đem lại những thiết kế hoàn mỹ, các dòng trang sức của Lộc Phúc bắt nhịp với xu hướng thời trang thế giới. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Rồi có thể chúng ta hôm nay mình không phải là tình yêu ra về, nhưng mình vẫn có thể là bạn. Và chị khuyên cưng một câu chân thành. Nên trả tất Mình không phải trả bất phở, mình bớt coi thầy Dương lại, hiểu không? Chị thương thầy Dương, thương chị lắm nên bớt lại, hiểu không? Đừng duy vật duy tâm vào tình yêu nhé. Cảm ơn các bạn đã đến và tham gia chương trình. Xin mời. Cảm ơn. Chào bạn, bạn tên là gì? Dạ em tên là Lan Anh ạ. Làm anh năm nay bao nhiêu tuổi? Năm nay em 26 tuổi ạ. 26, mình đang làm gì? Em là trợ lý kiểm toán. Trợ lý kiểm toán. Dạ. Rồi, xin mời chàng trai. Bạn tên gì? Chào anh, chào chị Cát Tường, chào các bạn. Tôi là Nguyễn Văn Ninh, năm nay tôi 30 tuổi. Tôi sinh ra và lớn lên ở Vĩnh Phúc, học về ở thành phố Hồ Chí Minh và làm việc và sống ở Đồng Nai. Rất là mạch lạc. Lan Anh, bạn nghe rõ chưa? Dạ rõ rồi ạ. Rồi, từ trước tới giờ mình đã có mối tình nào chưa? Tất nhiên là có rồi ạ. Nhưng mà tại vì tụi em cũng không hợp nhau á, cũng không có đến được kết quả cuối cùng. Bạn nghĩ cái điểm mạnh của mình là gì? Sự nhiệt tình. Khi mà bạn bè cần sự giúp đỡ thì em rất là sẵn lòng. Vậy thì điểm yếu của mình là gì? Hay bị tổn thương với người khác. Hay bị tổn thương là sao bạn? Giống như là khi mà người khác không tôn trọng á thì mình cảm thấy hơi là buồn. Chuyện bình thường, ai không tôn trọng mình đều tổn thương hết chứ có gì đâu điểm yếu. Dạ, nhưng mà nó hơi dai dẳng đó anh. Dai dẳng thôi là hơi lâu đúng không? Dạ đúng rồi, hơi lâu. Bạn Nam có bao giờ bạn làm tổn thương một người phụ nữ, một người con gái nào chưa? Trong cuộc sống thì tất nhiên ai cũng có một lần trải qua rồi. Có rồi hả? Dạ. Cụ thể tổn thương sao? Em nói là chia tay nên làm tổn thương tới người phụ nữ đó. Bạn chia tay bạn gái hả? Bạn nói phũ phàng quá hay sao bạn? Lúc đó em mới đi làm công nhân, với lại sau đó em ôn thi vào đại học, thì sau đó lo học rồi sau đó em nghĩ là người phụ nữ đó nên tìm hạnh phúc khác thì em mới nói chia tay. Tại vì bạn không thương người ta nữa gì đúng không? Không phải là không thương mà là muốn cho người phụ nữ đó tìm được người hạnh phúc khác. Mà hiện nay công việc của bạn cụ thể là bạn làm gì? Vâng, em thì làm ở bên Trung tâm Giáo dục và Lao động Xã hội ở dưới Đồng Nai. Cụ thể là gì bạn? Công việc chính là em làm giáo dục viên và quản lý học viên và đi dạy một số kỹ năng cho học viên cai nghiện ạ. Cái môi trường nó hơi căng thẳng ha. Và mới đầu sinh viên ra thì nhìn ai cũng sợ đấy, nhưng mà làm miết rồi nhìn quen thì thấy thương. Bạn ở trong đó là bao nhiêu năm rồi? Em làm từ 2011. Tại sao mình lại chọn ở trong cái môi trường đó? Ở học ở trường Nhân Văn thì có 3 khối xã hội và khối văn và khối ngoại ngữ, thì em học theo khối xã hội, học về bên mảng ma túy. Cái thời gian bạn làm việc có nhiều không bạn? Có thời gian rảnh để hẹn hò không? Chính vì vậy mà em chia tay mối tình đầu thì em không có ai nữa, bởi vì dành hết cho công việc rồi. Rồi sắp tới yêu người nữa rồi, có khi nào nói câu đó nữa không? Không, năm nay cũng 30 tuổi rồi. Muốn vợ lắm rồi ha. Vâng ạ. Rồi bây giờ nếu được thì bao lâu nữa mình kết hôn nè? Cuối năm nay ạ. Rồi để mình hỏi vậy Lan Anh, bạn đã sẵn sàng để mà kết hôn chưa? Nếu mà phù hợp thì cũng không vấn đề gì. Thế nào là phù hợp với bạn? Có thể lo lắng chia sẻ cho em, có công việc ổn định, tình cảm thì rất là rõ ràng với tất cả mọi người. Có nghĩa là không cái lăng nào nhăng. Đúng rồi, cái nào là yêu đương là yêu đương. Dạ. Còn cái nào mà quan hệ công việc hay đồng nghiệp là khác nhau. Dạ, bạn nghĩ gì về cái công việc của bạn trai bên? Em cũng chưa có hình dung ra công việc của bạn trai đó như thế nào. Em mong muốn tìm được người cùng làm công việc với em, là như trong khối kinh tế hoặc là kế toán. Ủa nghề nào cũng được cho bạn, miễn người ta tốt với mình thôi chứ. Em sợ không có thời gian hoặc là không có điểm chung để mình chia sẻ về công việc. Từ trước giờ bạn yêu lần nào chưa? Có rồi chị. Mình chia tay gần đây nhất là bao lâu rồi? 1 năm rưỡi rồi chị. 1 năm rưỡi. Dạ. Từ đó đến đây là lý do tại sao bạn ế đó? Sợ yêu quá chị, cũng không muốn bắt đầu lại từ đầu với một người mới. Thôi vậy tao quay lại yêu người cũ đi.
Bạn có đặt ra cái chuẩn gì cho người đàn ông của mình không? Nếu mà những cái điều kiện về bản chất á, về con người nó ok thì ngoại hình nó cũng là một yếu tố phụ thôi. Coi đi, ngoại hình sao cũng được đúng không? Chắc không á? Cũng phải cao hơn em tí. Thấy không? Rồi cái điều gì bạn không thích về cái người bạn trai? Đầu tiên là cái sự lăng nhăng. Cái thứ hai đó là không có chí tiến thủ á. Kia đưa ra cái tiêu chuẩn vậy rồi, còn bạn sẽ đưa ra tiêu chuẩn thế nào về bạn đời của mình? Trung thủy, biết lo cho gia đình. Và công việc của em thì ở trong đó 1 tháng chỉ ra 2 lần thôi. Em sợ là ít có khi nào người phụ nữ nào mà chịu đựng được, nên em mới mong là nếu mà bạn đó đồng ý thì cố gắng xây dựng gia đình cho hạnh phúc. Tháng ra có 2 lần hả? Vâng. Một lần nghỉ bao lâu bạn? Nghỉ được 6 ngày ạ. Là hai lần là được 6 ngày đó hả? Dạ đúng rồi ạ. Bạn có đặt cái chuẩn người mẫu bạn gái mà mình muốn tìm là như thế nào không? Mẫu con gái thì là cao một chút thì hơn mét 59 cho đến mét 65 trở xuống. Rồi dáng người thì cũng không mập lắm mà cũng không gầy lắm. Bạn cao bao nhiêu mà đòi con gái cao dữ vậy? Trên mét 7 chị ạ. Bạn có thần tượng một ai đó không? Có thần tượng chị Cát Tường. Cảm ơn bạn nha. Chút xíu nữa mình qua coi mặt bạn. Bạn có người mẫu lý tưởng nào không? Không có một hình mẫu nào hết, nhưng mà như anh Quyền Linh là được rồi. Trời đất ơi. Anh Quyền Linh chị cũng thấy được á. Hỏi nhỏ. Dạ. Bạn cao nhiêu? 1m55 ạ. Bên kia đòi 65 lận. Vậy được không? Đó, quá Dạ được. quá được anh. Quá được hả? Để cho anh ạ. Muốn chồng chưa? Vừa muốn vừa không. Sao vậy? Nếu mà tìm người được phù hợp thì rất là muốn. Còn Thì bên này cũng muốn vợ đó, bắt buộc cuối năm cưới đó. Dạ. Bên này phụ nữ anh cẩn thận lắm, hiểu không? Sẽ cân nhắc ạ. Nhưng mà đi xa quá, đi về tới ngoài Phú Thọ, ngoài đó xa lắm, đi không? Thì nếu mà hợp thì có Đúng thể. rồi, yêu Có là thể đúng không? Dạ. Nói chung á là mình chưa gặp mình chưa dám nói chắc chắn. Dạ, Mà đúng gặp rồi. rồi mà nếu đã chịu rồi là cái gì cũng được. Dạ, đúng Bây giờ rồi. chị qua chị xem mặt nhưng mà chị nhớ cái yêu cầu của em chú trọng về nội tâm, về Dạ. tính cách, ngoại hình không quan trọng. Dạ. Đúng không? Dạ. Bạn trai, bạn không thích điều gì ở người bạn gái? Không thích nhất là không trung thủy. Chị Cát Tường với Trung Thủy lắm đó. Em thần tượng chị Cát Tường là do xem phim Huyền Thoại Tím nên em thấy chắc là chị cũng trung thủy. Rồi cảm ơn bạn. Dạ em chào chị. Anh rất là dễ thương. Dạ. Phát biểu cũng rất là dễ thương mà đứng lên coi cao nhiêu. Cái này đâu có được, ta bên đây có 1m5 mấy à. Rồi sao? Em không biết nữa. Bây giờ được hết trơn mà người ta thiếu có 5 phân tất là coi như không được hả? Không đến được với nhau hả? Chắc đeo dép 10 phân có chơi. Bạn không thích cái gì ở người bạn gái? Đánh đá. Giống như chị vậy đó hả? Đúng rồi ạ. Thì sao em nói em thần tượng chị? Thần tượng thì là vẫn thần tượng chứ còn Trung Hoa đánh đá thì đó do là tính cách của chị chứ. Là sao? Cuối cùng là em đang khen chị hay chê chị vậy? Vừa khen vừa chê. Giống bạn này bên đây nửa muốn nửa không. Rồi, mình sẽ cho hai người Cái gặp ỏm nhau, được vậy rồi đó. khó chịu lắm nè. Được rồi đó. Quan trọng là nãy giờ mình giao lưu cho hai bên cảm nhận về nhau thôi. Bây giờ Nãy giờ nghe chúng ta hết rồi sẽ nha. nhìn thẳng vào mắt nhau nha. Kéo màn lên. Hai phút. Bắt đầu. Dạ, chào anh. Tặng em. Dạ. Chào em, anh tên là Ninh. Dạ em là Lan Anh. Anh làm công việc như anh nói đó thì cái hoàn cảnh đưa đẩy hay là anh thích làm công việc ở đó? Anh học bên khối xã hội thì anh xin vào đó làm. Công việc đặc thù nên cũng không có ra ngoài. Cả tháng về có 2 lần thôi mà Dạ. nếu mà có chuyện gì buồn là vài tháng về lần. Anh có khi nào anh nghĩ anh sẽ thay đổi cái công việc của mình không? Chắc chắn là không. Căng à? Ở trong đó có giống như một xã hội thu nhỏ. Điều kiện trong đó thì chắc chắn là sẽ khó khăn hơn ở ngoài rồi. Và mình đang giáo dục thì phải giáo dục cho con em họ để sau này ra ngoài xã hội làm lại cuộc đời, làm cho người ta hoàn lương ấy. Rồi cảm nhận của bạn về bạn nữ như thế nào? Thì cũng tròn tròn dễ thương. Mà em không biết tiêu chuẩn của em mét 59 cho mét 65. Không biết bạn thì vậy hai em vậy này tiêu chuẩn là làm cùng ngành nghề cho chia sẻ. Cái này cũng hơi trái ngược này. Dạ. Tại vì em cũng chưa có hình dung ra công việc của anh nên là em cũng không có cái không biết có điểm chung gì hay không. Chắc không có rồi đó. Bởi vì một bên là chữ, một bên là số thì chắc làm sao mà chung được. Và bạn nữ cảm nhận thế nào về bạn nam? Em cũng thấy anh có thể là một người chân thành. Tìm bạn gái qua chương trình đó là rất là thực sự. Tại vì ảnh cũng 30 mấy tuổi rồi. Ý em nói anh ế đó. Em nhận xét như vậy là quá tốt rồi. Còn cái mẫu mình đưa ra đó là đầu tiên lý thuyết thôi. Bây giờ thực tế mình gặp mình phải thay đổi suy nghĩ mình một tí. Dạ. Đúng không? Hai người nhìn nhau cười kìa, cười đi. Nhìn thẳng vô mắt nhau cười đi. Có cảm nhận gì, thấy gì trong đó không? Bạn nhìn thấy rõ bạn nữ không? Có. Ngay bên đây không có nhìn thấy trong mắt bạn kia có cái gì. Bạn trai sao, dễ thương không? Chị thấy quá được luôn mà em.
Em cũng bị cận mà em không mang kiến. Mang kiến vô đi em. Dạ, mấy chị. Mang kiến Vì nãy giờ không có thấy gì hết trơn trọi á. Khổ ghê. Rồi. Nhìn thẳng vô. Dạ. Đẹp không? Rất là manly. Thôi được rồi, hết được giờ. Chúng ta hãy suy nghĩ. Đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý thì chúng ta không nhấn nút. Hãy sống bằng cảm xúc của mình, hãy bản lĩnh để nhận ra một điều rằng bấm nút hay không bấm nút. 1 2 3. Hết thời gian. Cảm ơn hai bạn. Không bấm hả? Chưa tìm thấy cảm xúc. Bạn nữ xinh đẹp thế này mà. Có lẽ vì hai tụi em chưa tìm thấy điểm chung rồi. Nhưng mà bạn thấy ảnh rất là dễ thương, rất là chân thành mà bạn cũng nhận xét như vậy, tại sao bạn lại không bấm nút? Nếu mà có cơ hội thì có thể em sẽ tìm hiểu kỹ hơn. Còn hiện tại bây giờ thì chỉ đến thế này thôi. Tôi tưởng tôi đưa cặp mắt kiến cho bạn là bạn thấy rõ rồi là bạn đồng ý chứ. Dạ, vấn đề đến với nhau và còn nhiều yếu tố khác nữa chị. Dù sao thì đó là quyết định là sự chọn lựa của hai bạn. Mong rằng hai bạn sẽ tìm thấy được hạnh phúc cho riêng mình. Cảm ơn hai bạn đã tham gia chương trình. Dạ, cảm ơn chương trình. Chúc hai bạn thật nhiều niềm vui và may mắn.